Ngạo thế đan thần, chương 3, âm dương thần mạch. Hai vị nữ tử đều thở phào nhẹ nhõm. Trầm Tường không có làm ra chuyện xấu xa đối với các nàng. Định lực này làm cho các nàng tán thưởng không ngớt. Các nàng đều rất rõ ràng mình lúc này đối với đàn ông có sức mê hoặc rất mạnh. Hai vị cô nương, các ngươi không phải là ở phía dưới này lâu rồi chứ? Có thể nói cho ta biết làm sao đi tới không? Ta không thể sống ở chỗ này cả đời. Ta vẫn có chuyện rất trọng yếu muốn làm. Trầm Tường có chút thất vọng nói. Nữ tử yêu mị ôn nhu cười yếu ớt nói. Tiểu đệ đệ, ta nhìn ngươi không có lên mặt. Cuộc đời này không có cách nào bước vào cảnh giới cường giả võ đạo. Bất quá ta có thể tặng ngươi một chút chí dương thần mạch, truyền dạy cho ngươi thần công cường đại, dạy ngươi luyện đan chế dược, cho ngươi trở thành một tên võ giả cường đại. Nhưng ta có một điều kiện. Nữ tử yêu mỹ cho Trầm Tường một cái mỹ nhãn, thần thái mỹ ý nồng đậm kia làm cho Trầm Tường không khỏi tâm thần rung động. Nữ tử này cũng làm cho hắn hơi giật mình. Bất quá hắn lại có chút nghi hoặc. Hắn xem ra hai vị nữ tử này rất mạnh, chỉ bất quá bây giờ thụ thương mà không thể động đậy. Hắn có thể trợ giúp các nàng cái gì? Đôi mắt nữ tử lãnh diễm sáng ngời. Nàng lạnh lùng nói rằng: Tiểu tử, ta tặng ngươi một chí âm thần mạch, đồng thời truyền thụ ma công cho ta tu luyện cho ngươi. Ma công của ta tuyệt không kém thần công của sư muội. Chúng ta tuyệt không nuốt lời. Cả người Trầm Tường chấn động. Thượng phẩm linh mạch chính là thiên tài, mà bên trên linh mạch còn có huyền mạch càng hy hữu. Bên trên huyền mạch còn có thiên mạch, mà bên trên thiên mạch chính là thần mạch trong truyền thuyết. Nắm giữ một cái thần mạch, đây chính là phi thường nghịch thiên. Các nàng không phải là từ trên té xuống ngã hư đầu chứ? Đừng bắt ta làm trò cười. Ta cũng không có thời gian ngốc cùng các nàng ở chỗ này. Tuy rằng vừa nãy Trầm Tường kinh hãi một thoáng, nhưng hắn vẫn là không thể tin tưởng. Nếu như ngươi đạt được những thứ này, muốn trở thành một võ giả cường đại không có khó chút nào. Bất quá đến thời điểm ngươi phải giúp chúng ta khôi phục thực lực. Nữ tử yêu mỹ nũng nịu mà nói, âm thanh làm cho Trầm Tường cảm thấy xương một trận mềm yếu. Lãnh diễm nữ tử nói rằng: Chúng ta là bị một kẻ thù vây ở chỗ này, bị thương nặng, không có cách nào nhúc nhích, tu vi mất hết, mà phía dưới này sẽ có yêu thú cường đại qua lại. Chúng ta phải mau chóng rời khỏi nơi này. Hiện tại các nàng động cũng không thể động. Thương thế của các nàng đến vô cùng nghiêm trọng. Kinh mạch, xương cốt, đan điền, lục phủ ngũ tạng trong cơ thể đều bị trọng thương, có thể nói là hoàn toàn bị phế bỏ. Đây đều là các nàng đại chiến cùng kẻ thù mà tạo thành. Cũng là vào lúc này dẫn đến đất rung núi chuyển, hất Trầm Tường xuống. Mà thiếu niên
thiện lương trầm tường này xuất hiện, đối với các nàng mà nói không thể nghi ngờ là một cơ hội xoay người. Phải biết phía dưới này thường thường có yêu thú qua lại, các nàng không có lực phản kháng, cuối cùng chỉ có thể trở thành đồ ăn cho yêu thú. Trầm tường kinh hãi không ngớt. Hai nữ tử bí ẩn này có song thần mạch, đều cường hãn như vậy, mà kẻ thù của các nàng càng cường hãn, có thể làm cho các nàng rơi xuống tình cảnh như thế. Ta ở trên vách đá hái được địa ngục linh chi, cái này đối với thương thế các nàng có trợ giúp không? Trầm tường hỏi. Hắn rất nhanh sẽ có thể được đến 2 cái thần mạch, vì lẽ đó cũng không keo kiệt địa ngục. Bây giờ ngươi nhất định phải tin tưởng chúng ta, bằng không cả đời này ngươi cũng đừng nghĩ đi lên. Nữ tử yêu mỹ kia chăm chú nói. Trầm tường rất khó tiếp thu hai vị nữ tử này có thể tùy ý ban tặng người khác thần mạch. Hơn nữa còn người ma công, người mang thần công. Nhưng hiện tại hắn chỉ có thể lựa chọn tin tưởng. Trầm tường cười khổ hít một tiếng, nói rằng: tiểu tử tên là Trầm tường, xin hỏi phương danh hai vị tỷ tỷ, chỉ mong các ngươi không có chơi ta. Lãnh diễm nữ tử lạnh lùng nói rằng: Bạch ô. Kiều Mỹ nữ tử cười yếu ớt nói: Tô Mỹ Giao. Trầm tường mỉm cười nói: thực sự là người cũng như tên nha, cái kia ta phải làm gì? Tô Mỹ Giao nói rằng: chúng ta sẽ kết hợp một cái khế huyết với ngươi, bảo đảm song phương chúng ta đều không phản bội, bởi vì chúng ta muốn cùng tồn tại một đoạn thời gian rất dài. Đem thần mạch chuyển rời đến người của ngươi cũng là chuyện rất đơn giản. Ta cùng sư tỷ đều là song thần mạch, cho ngươi một cái cũng không cái gì. Song thần mạch, hai người đều như vậy. Khóe miệng Trầm tường co quắp, điều này làm cho hắn càng khó có thể tin tưởng được hơn. Bất quá trong lòng hắn có chút kích động, bởi vì hai nữ tử lợi hại này muốn ở cùng với hắn một thời gian rất dài. Cái này đối với nam nhân mà nói là sự tình tuyệt không thể tả. Hơn nữa các nàng còn muốn dựa vào hắn để khôi phục thực lực. Bạch U lạnh lùng nói rằng: chúng ta đều không biết đối phương, vì phòng ngừa qua cầu rút ván kết huyết khế là tất yếu. Tô Mỹ Giao đơn giản giảng giải sự tình huyết khế kia một thoáng, sau đó tỉ mỉ nói các bước một lần. Huyết khế rất đơn giản, chính là trước tiên dùng huyết dịch 3 người ngâm vào một tấm da thú, sau đó ở phía trên vẽ hoa văn huyết khế, ở mặt trên huyết khế viết xuống nội dung khế ước. Cuối cùng 3 người nhỏ máu ở trên mặt trên huyết khế. Sau khi huyết khế thành sẽ hình thành một loại liên hệ linh hồn, có thể làm cho người rõ ràng cảm giác được nội dung khế ước. Sau khi Trầm tường hoàn thành huyết khế, đối với loại pháp huyền thuật huyền ảo này cảm thấy khiếp sợ không thôi. Lúc này hắn đã tin tưởng hai vị nữ tử này nói là thực sự. Trong lòng có chút kích động, nói không ra. Hắn biết sau đó sẽ cùng hai người mỹ nhân này ở chung một đoạn thời gian rất dài. Hơn nữa, chẳng những hắn có thể xoay người, còn có thể trở thành tuyệt thế thiên tài. Cứ như vậy, hai nữ tử dung mạo như thiên tiên đạt thành hiệp nghị với Trầm tường. Hai vị tỷ tỷ,
Các ngươi không thể động là bởi vì xương cốt cơ mặt trong cơ thể đều bị thương rất nặng sao? Trầm Tường hỏi. Hắn vừa hái được địa ngục linh chi. Địa ngục linh chi này có hiệu quả tẩy kinh phạt tủy, đối với loại thương thế này có trợ giúp rất lớn. Bạch U U gật đầu. Kẻ thù của chúng ta rất mạnh, nhưng tiện nhân này bởi vì duyên cớ huyết khế không thể tự tay giết chết chúng ta. Vì lẽ đó liền phế bỏ chúng ta, sau đó làm cho chúng ta ở đây chờ chết. Trầm Tường tới đây không thể nghi ngờ là cứu các nàng, cho nên các nàng cũng nguyện ý đem thần mạch dư thừa của mình tặng cho Trầm Tường.